Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Giò sả là một trong những món ăn kèm không thể thiếu của cháo lòng. Giò sả hồi xưa làm thì rất là cực ha, tại vì mình phải sơ chế cái ruột heo nè, rồi những cái nguyên liệu kèm mình cũng phải làm rất là thủ công. Trong khi bây giờ thì ruột heo làm sẵn tiện lắm, và Diễm chia sẻ cách làm của nhà Diễm đơn giản nhưng mà làm cho miếng giò sả nó thiệt là thơm, gia vị thì đậm đà. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món giò sả với Diễm nha. Thịt để làm món giò sả này thì mình dùng thịt heo, và mình nên có thêm da heo vào thì giúp cho cái giò sả nó mềm, nó mướt và ăn trúng miếng da heo nó dai dai rất là ngon. Thì bên Diễm mua da heo nhiều khi không có, vì vậy nhà Diễm làm đó thì Diễm mua cái giò heo như vậy luôn. Cái thịt giò heo bên trong nó vừa có mỡ nè, vừa có cái phần gân đó, vì vậy khi mà mình ăn trúng nó dai dai giòn giòn, ngon lắm. Cái giò heo này thì Diễm mua ở trong mini, nó bán cái chỗ quầy thịt đó, đóng gói sẵn. Mình mua thì mình lưu ý là cái giò heo này nó chưa có ướp muối nha, tại vì nó có hai loại. Và mình cần một cái giò heo khoảng từ 1,3 kg cho tới 1,5 kg là đủ. Giò heo mua về mình phải dùng dao bén hoặc là dao lam mình cạo cái phần da cho thiệt là sạch nha, tại vì da nó còn lông đó, và những cái lớp ngoài nó rất là dơ. Sau khi cạo sạch rồi thì mình rửa lại thôi. Rồi mình mới bắt đầu mình lóc phần da và thịt ra. Thì cái này mình lóc ra rồi mình cũng cắt nhỏ vì vậy mình không có cần phải lóc cho nó khéo léo ha. Quan trọng là mình lóc cái miếng da ra riêng để mình sơ chế riêng. Và nếu mà khi lóc có mỡ thì mình giữ cái phần mỡ của da luôn ha. Nếu mà mình ở nơi dễ tìm da heo thì mình cứ mua 200 g da heo. Mình không cần phải dùng cái giò heo như Diễm. Và phần thịt thì mình dùng thịt nạc dăm hay là thịt ba chỉ, thịt ba rọi đều được. Sau khi lóc cái phần da xong thì bây giờ Diễm lóc cái phần thịt ha. Thịt mình cũng cắt nhỏ, vì vậy mình miễn sao mình lóc ra khỏi cái cục xương là được. Cục xương thì mình để mình nấu cháo. Thịt này Diễm cắt ra thành từng cái lát mỏng nhỏ để mình băm cho nó nhanh nhuyễn. Còn nếu mà mình thích ăn cái miếng thịt nó chắc, nó cứng thì mình có thể cắt ra thành từng sợi, mình không băm cũng được. Lượng thịt mình cần là 800 g, và lựa thịt có mỡ thì cái dòi nó mới béo, nó không có bị khô. Thịt này thì Diễm chỉ mang Diễm bằm sơ thôi. Nếu mà mình muốn nhanh thì mình cho vào máy xay cũng được, nhưng mà thực ra thịt mà mình tự bằm bằng tay là ngon nhất. Sau khi bằm xong, bây giờ mình ướp gia vị nha. Đầu tiên Diễm cho vào 3 g muối, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 10 g đường, 8 g bột nêm gà, mình dùng bột nêm thường cũng được, hoặc là mình có thể nêm thêm bột ngọt thì mình nêm thêm muối đường cho nó đậm đà. 12 g nước mắm. Và mình cho tiêu khoảng 1/2 muỗng cà phê. Mình cho như vậy tí xíu mình còn cho thêm tiêu nguyên hột vào nữa. Hành tím thì mình cần 20 g, mình băm cho nó nhuyễn nha. Và giò sả thì không thể nào thiếu sả được. Sả đó mình nên lựa cái sả non, và mình chỉ lấy cái phần trắng thôi. Như vậy khi mà mình ăn nó không có bị cứng mà nó giòn, nó lại thơm nữa. Đó, một cây sả thì mình chỉ lấy cái đoạn trắng này. Nếu mà mình không có cân thì Diễm lấy ở đây là khoảng 5 cái. Rồi bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng cái lát rồi mình mới băm nhuyễn nha. Mình không nên cho trong cái máy xay, tại vì mình băm như vậy cái sả mình ăn mình thấy nó giòn hơn, nó không có bị xơ. Mình băm 20 g sả, và bây giờ Diễm lấy trước 10 g, Diễm ướp vào trong phần thịt. 10 g còn lại mình để dành tí xíu mình dùng sau. Đeo bao tay vào thì mình bóp cho thịt nó thiệt là thấm cái gia vị nha, trộn thiệt là đều luôn. Rồi để sang một bên. Bây giờ mình đi sơ chế cái da heo. Bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho vào 1 lít nước. Tiếp theo mình cho 1/2 muỗng cà phê muối là 3 g. Rồi bây giờ mình nấu cho nước nó sôi lên. Khi mà nước nó sôi sủi tăm như vậy nè thì mình cho da heo vào. Và tùy mình thích nha, nếu mà mình thích ăn cái miếng dòi mà trúng miếng da heo nó sần sật thì mình trần khoảng chừng 1 phút. Còn Diễm thích ăn cho nó dai dai, nó dẻo, nó mềm thì Diễm trần 10 phút luôn, chính xác là 10 phút Mình cứ để nước sôi như vậy nè. Sau 10 phút mình xiên thử, mình thấy mình xiên vào nó dễ dàng, nhưng mà da heo nó chưa có mềm ha, như vậy thì rất là ngon. Mình vớt ra, mình ngâm liền cái da heo vào trong cái nước lạnh cho cái da heo nó săn lại nè.
Mình ngâm khoảng chừng 30 giây thì mình vớt ra và bây giờ mình cắt ra thành từng sợi. Da heo mình đã chần chín rồi đó thì mình cắt ra rất là dễ dàng và nhanh. Mình thích ăn cái miếng da heo to thì mình cắt to thôi, Diễm thì Diễm cắt nhỏ như vậy. Đây là da heo mà Diễm đã cắt xong. Da heo thường nó có mùi, vì vậy bây giờ Diễm sẽ chiên sơ với tỏi và sả cho nó thiệt là thơm, giúp cái giò sả mình ngon lắm. Diễm cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn nha. Rồi mình có 20g tỏi băm nhuyễn, mình cho vào. 10g sả hồi nãy mình đã băm nhuyễn mình chừa lại đó, mình cho vào luôn. Rồi mình bật cái lửa trung bình hoặc lửa lớn cũng được nữa. Khi mà thấy dầu sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình phi cho cái tỏi, cái sả này nó thiệt là thơm, nó chuyển sang cái màu vàng nhạt. Mình đảo mình thấy nhẹ tay ha. Đó là như vậy. Thì mình lấy da heo đó mình cho vào. Rồi mình cũng đảo lên nha, tránh cho tỏi với sả ở bên dưới nó bị cháy đó. Đảo sơ thôi và mình nêm nếm để cho cái da heo này nó có cái vị nó ngon hơn. Diễm cho vào đây 1g muối. Tiếp theo là 5g đường và 4g bột nêm gà. Rồi mình đảo cho cái gia vị nó thấm vào trong da heo. Thời gian mình đảo trên bếp như vậy ở lửa trung bình thì khoảng chừng 1 phút Mình thấy cái da heo nó thấm gia vị là mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp rồi thì Diễm để ở đây cho da heo này nó nguội ha. Khi mà nó nguội mình mới trộn chung lại với thịt. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái ruột heo. Ở Na Uy mùa này mình mua ruột heo làm sẵn rất là dễ luôn. Mình tới cái chỗ quầy thịt mà đóng gói là mình sẽ thấy hoặc mình hỏi ha. Diễm mua ở mini nè. Thì cái ruột heo làm sẵn này mình có thể mua mình cất trong tủ đông đá đó. Khi làm mình để tan đá cũng được luôn. Cái hạn sử dụng rất là lâu. Ruột heo này mình cho vào trong một cái thau và mình đổ nước lạnh vào mình ngâm nha. Nước thiệt là lạnh. Mình ngâm trong khoảng thời gian là 20 phút rồi mình mới bắt đầu mình đi rửa và mình dồi thịt vào. Phần da heo mình đã để nguội rồi đó. Bây giờ Diễm cho vào chung với lại thịt luôn. Mình cho luôn cái phần dầu mỡ nha, tại cái này nó rất là béo và thơm. Diễm cho thêm vào đây 2g tiêu nguyên hạt. Để mình ăn mình cắn trúng hạt tiêu nó cay cay, ngon lắm. Và 20g vụn bánh mì hay là bột chiên xù. Nếu mà mình không có thì mình lấy cái ruột bánh mì mình sấy khô mình cho vào cũng được. Cái hiệu này là Diễm dùng giúp cho cái dồi nó không có bị khô và nó có một cái độ chắc nhẹ. Bây giờ mình đeo bao tay và mình bóp đầu tiên mình sẽ bóp cái da heo cho nó tơi ra. Tại vì da heo nó có gelatin mình để nguội nó hay đóng lại thành từng mảng vậy đó. Mình bóp cho nó tơi ra rồi mình mới bóp chung với thịt, làm sao cho nó thiệt là đều ha. Như vậy thì cái miếng dồi mình chia nó đều, mình cắt ra nó mới ngon, nó không có bị khô. Nó trộn đều như vậy là được. Phần ruột heo Diễm ngâm được 20 phút thì bây giờ Diễm xả lại ha. Mình xả lại nước từ 1 cho tới 2 lần. Rồi sau đó mình sẽ cho nước vào trong cái ruột heo như vậy và mình vuốt ha. Mình vuốt cho thiệt là sạch. Một gói ruột heo nó bán sẵn như vậy là 5 m. Với cái công thức này thì mình cần dùng 2,5 m là được. Nếu mà mình làm gấp đôi cái công thức này thì đủ nguyên cái bịch ruột heo ha. Để dồn thịt vào trong ruột heo thì Diễm dùng cái phễu này. Diễm mua ở IKEA nha. Cái này để mình pha cà phê và Diễm thấy mua mình xài tiện lắm. Ruột heo lúc mà mình nông ra thì mình nên nông cho nó nhiều tí xíu. Một đoạn như vậy nè, để khi mà mình cho vào trong cái phễu đó mình giữ lại nó ít có bị tuột. Đó như vậy, rồi mình cho vào rất là dễ và làm nhanh lắm. Cái này là cho mình không có cái máy làm xúc xích đó. Nếu có máy làm xúc xích thì tiện hơn nhiều. Nhưng mà Diễm thấy lâu lâu mình làm thì mình làm như vậy cũng được. Rồi bây giờ mình cho thịt vào. Thì Diễm làm cái này là được 6 cái dồi. Thì mỗi một cái Diễm cho là 180g thịt ha. Và cái độ dài của mỗi cây dồi là 25 cm. Khi cho thịt vào cái phễu đó mình dùng cái cây nè, rồi bắt đầu mình tém thịt. Mình đừng có nhận thịt xuống liền mà mình tém nghiêng như vậy nè, thì Diễm thấy thịt nó dễ dồi vào trong cái ruột hơn.
Mình có thể cho hết lượng thịt 180g vào mình dồi cùng một lúc cũng được luôn nha. Khi mà mình thấy nó căng ra như vậy nè thì mình dùng tay mình bóp để mình đẩy thịt xuống cho nó đều. Rồi mình tiếp tục mình dồn thêm thịt vào. Sau khi dồn hết thịt thì mình lấy ra và mình cột một đầu lại. Nếu mà nó có cái bọng khí thì mình đẩy ra nha. Diễm dồi từng cái và Diễm cột lại như vậy. Còn nếu mà mình thích mình có thể dồn hết thịt vào rồi mình chia ra cũng được. Nhưng mà Diễm thấy làm như vậy nó lại tiện hơn. Tại vì cái miếng da heo khi mà mình chia nó dễ bị cấn, nó làm cho cái khó chia hơn. Đó, rồi mình cắt cái bên đây ra. Cắt cái đầu này, mình chừa lại một khúc để mình cột lại cho dễ nha. Đó, nếu mà có bọng khí thì mình đẩy ra. Rồi mình cột lại thôi. Và như Diễm nói đó, mỗi cái cây này là khoảng 25cm. Khi mà mình chiên thì nó sẽ co lại hơn tí xíu. Đó, mình lăn như vậy nè, cho thịt nó đều ra. Có thể đập tí xíu lên cái mặt phẳng cũng được. Trước khi mang đi hấp thì mình dùng cái tăm đó mình xăm nhiều lỗ lên trên cái cây dòi này để cho nó không có bị bọng khí và nước lúc mà mình hấp được chảy ra ngoài bớt, nó không có làm bể cái ruột heo. Xăm đều hết ha. Khi hấp thì mình sẽ để cái sừng hấp này lên lúc mà nước chưa có sôi luôn. Diễm thấy có nhiều cách là mình mang luộc nữa, nhưng mà Diễm thích hấp hơn tại giữ được cái gia vị cho cái miếng dòi nó đậm đà. Mình bật lửa lớn cho nước nó sôi thiệt là nhanh nha. Khi mà nước nó sôi thì mình thấy cái hơi nước nó tỏa lên nhiều lắm. Cái bếp điện từ thì sôi rất là nhanh, khoảng chừng 2-3 phút là nó đã sôi. Thì lúc này mình hạ xuống lửa trung bình, hoặc là mình giữ làm sao cho nước nó sôi đó, và mình hấp trong khoảng thời gian là 20 phút. Với cái kích thước của cây dòi này thì Diễm thấy nó chín rất là ngon. Đó, dở ra mùi thơm lắm luôn. Đấy, mình có thể kiểm tra nó chín bằng cách là mình bóp thử, mình thấy nó chắc ha. Nó cứng lại, cái miếng dòi nó đã chín kỹ. Mình đừng có hấp lâu quá thì làm cho thịt nó khô không có ngon. Cái nước này nè là cái nước thịt nó ra rất là đậm đà luôn. Khi mà mình nấu cháo thì mình cho chung vào trong nồi cháo luôn, vừa thơm vừa ngon vừa ngọt nữa. Mình bây giờ có thể mang dòi đi mình chiên liền nếu mà mình ăn liền. Còn Diễm thì bây giờ cũng trễ rồi đó, nên Diễm để ở đây. Ngày mai Diễm mới mang ra Diễm chiên. Khi nguội thì mình lấy nắp mình đậy lại cho sạch sẽ nha. Đó, cái này là Diễm đã để được một đêm rồi nè. Mình thấy cái cây dòi nó khô ráo ha. Nếu mà nó bị đọng nước đó thì mình nên lau khô trước khi mình chiên, tránh cho nó bị nổ dầu á. Dầu thì tùy mình nha. Diễm muốn tiết kiệm dầu tí xíu nên Diễm cho vừa đủ thôi. Mình có thể chiên ngập dầu cũng được nữa. Dầu nóng thì mình cho dòi vào mình chiên. Và Diễm thấy mình nên chiên lửa lớn tí xíu và mình chiên nhanh nha. Đừng có chiên lâu quá đó thì cái da nó mỏng, nó giòn, nó sẽ bị nứt. Thời gian chiên thì chừng 2-3 phút Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7 và mình trở cho đều ha. Mình thấy nó vàng thì mình trở liền. Khi mà mình thấy cái cây dòi nó vừa vàng thì mình vớt ra, đừng có chiên lâu quá. Lúc mà mình vớt ra rồi thì nó sẽ tiếp tục nó vàng hơn tí xíu nữa ở ngoài. Đó, như vậy thì Diễm thấy được nè. Mình vớt ra là mình có thể ăn liền ha. Ở bên Na Uy trời lạnh đó, vì vậy Diễm thấy mình chiên mình ăn liền ngon. Còn nếu mà những khí hậu nóng như Việt Nam đó thì mình cứ chiên sẵn mình để vẫn ngon. Để Diễm cắt ra thử. Mùi lúc này rất là thơm luôn. Và nếu mà mình thích ăn cái miếng dòi nó vừa mềm, nó béo hơn nữa thì mình thay 200g thịt bằng 200g mỡ, thay vì dùng 800g thịt như Diễm. Dòi sả này mình không ăn với cháo thì Diễm thấy mình ăn không cũng rất là ngon luôn. Thích cay thì chấm thêm với tí xíu tương ớt nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được dòi sả thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.